chào mừng tất cả các bạn đến với kênh của Ellie. Và ngày hôm nay thì mình đã nhận được rất là nhiều những cái câu hỏi đến từ tất cả các bạn trẻ. Các bạn muốn hỏi mình là chị ơi đi tàu có khó không, chị ơi điều kiện phải như thế nào, đó là thì ngày hôm nay mình sẽ giải đáp hai câu hỏi quan trọng. Thứ nhất là điều kiện để đi tàu, thứ hai là mình phỏng vấn sẽ như thế nào. Thì đầu tiên á, thì các bạn sẽ phải trong độ tuổi lao động từ 18 cho đến 35. Đối với cả nam lẫn nữ thì ngoại trừ housekeeping, có nghĩa là buồng phòng, thì tất cả các bộ vị trí khác thì các bạn nữ phải cao từ 1m58, nam phải là từ 1m60 trở lên, thì theo tiêu chuẩn cũ. Hiện tại thì không biết nó còn áp dụng hay không, nhưng mà ngoại hình cũng là một cái điều rất là quan trọng. Điều thứ hai là các bạn phải có trình độ ngoại ngữ, giao tiếp tốt, đọc hiểu. Thì tại vì khi mà phỏng vấn thì mình sẽ có nhân sự từ nước ngoài và phỏng vấn mình, tất cả 100% bằng tiếng Anh. Cho nên nếu như mà các bạn nào mà hơi yếu tiếng Anh một tí thì các bạn có thể đi học thêm ở những trung tâm, những cái lớp đào tạo để mình có thể đầy đủ sự tự tin khi mà đi phỏng vấn nha. Cái thứ ba là kinh nghiệm, thì người ta yêu cầu ít nhất kinh nghiệm 1 năm cho vị trí tương đương, nhưng mà theo như kinh nghiệm của mình khi phỏng vấn á, thì những cái anh chị nhân sự sẽ không bao giờ hỏi là em có kinh nghiệm bao nhiêu lâu trong nghề, mà người ta sẽ hỏi thẳng luôn vào chủ đề. Có nghĩa ví dụ như em làm buồng phòng thì họ sẽ cho một ví dụ điển hình, ví dụ như một cái giường như vậy thì em sẽ làm như thế nào. Hoặc là đối với F&B thì có thể họ sẽ cho câu hỏi ví dụ như là giữa cappuccino và latte hãy phân biệt sự khác nhau. Thì nếu như mà các bạn không có kinh nghiệm trong môi trường đó, các bạn chưa từng biết, chưa từng tiếp xúc, thì có nghĩa là các bạn sẽ không vượt qua được câu hỏi này. Cái thứ ba là trình độ học vấn, thì họ chỉ yêu cầu từ trung cấp trở lên thôi. Điều kiện sức khỏe tốt, hầu như là đáp ứng được những cái tiêu chí này thì các bạn đã có thể sẵn sàng để apply cho vị trí thuyền viên trên du thuyền rồi nha. Thì khi mà các bạn phỏng vấn á, thì lúc trước thì sẽ có một đợt tập trung, phỏng vấn tập trung, nhưng mà họ vẫn nhận hồ sơ bình thường. Tất cả các ngày bạn chỉ cần gửi hồ sơ và họ sẽ lưu trữ, khi nào có đợt phỏng vấn mới thì họ sẽ gọi các bạn để phỏng vấn. Và sau khi phỏng vấn đậu thì các bạn sẽ phải làm các thủ tục, ví dụ như là khám sức khỏe nè, học SOFLAB nè, có nghĩa là những cái chứng chỉ an toàn trên biển. Khi mà các bạn trở thành một thuyền viên thì cái chứng chỉ đó bắt buộc. Và phỏng vấn sẽ phỏng vấn bằng 100% tiếng Anh nha. Nhưng mà theo mình thấy thì cũng dễ thôi chứ không khó. Thứ nhất là introduce yourself nè, là giới thiệu bản thân. Xong rồi sẽ hỏi một cái câu gọi là câu kinh nghiệm. Ví dụ như mình hãy có nói là ví dụ như là hãy phân biệt sự khác nhau giữa latte và cappuccino, ví dụ vậy. Thì họ chỉ nói hỏi một vài câu đơn giản vậy thôi. Sau khi mà phỏng vấn thì các bạn sẽ có một bài test tâm lý, và cái bài test tâm lý này rất là quan trọng. Nếu như mà các bạn không qua được bài test tâm lý này, có nghĩa là các bạn cũng fail, là cũng bị loại. Nhưng mà hầu như là khoảng 80% các bạn đều vượt qua cái dòng này. Sau khi phỏng vấn đậu thì họ sẽ báo đậu cho bạn, nhưng mà thời điểm này vẫn chưa phải là cái cuối cùng. Các bạn phải đi khám sức khỏe tại bệnh viện mà trung tâm chỉ định, có nghĩa là thường họ sẽ liên kết với một bệnh viện và các bạn phải tới thi. Nếu như mà các bạn đậu thì các bạn phải là sức khỏe loại A, không bị các bệnh truyền nhiễm, không có sẹo, không có sẹo, viêm gan siêu vi B cũng không được luôn. Có rất nhiều anh chị mà nói chung là mọi thứ ok hết, nhưng mà bị một cái bệnh nhỏ như vậy, một cái bệnh như vậy thì cũng không được. Mình phải là sức khỏe loại A nha.
xong sau đó thì các bạn sẽ được cấp một sổ thuyền viên. Hộ chiếu thì các bạn phải tự làm. Lệ phí thì ngày trước mình đi tầm khoảng tổng chi phí là tầm khoảng 7 triệu cho tất cả. Còn bây giờ thì có thể thời giá lên xuống trong vòng 10 triệu đổ lại chứ không nhiều nữa. Trước khi các bạn quyết định trở thành một thuyền viên thì các bạn nên hỏi là chính bản thân mình trước, mình sẽ được gì và mất gì. Nếu các bạn có những thắc mắc nào về những cái vấn đề trên thì có thể là inbox cho mình ở comment ở phía dưới để mình có thể biết và hỗ trợ các bạn giải đáp thắc mắc bằng những cái kinh nghiệm của tư cách là một người cựu thuyền viên. Lời khuyên chân thành của mình là đi để trở về, đi để trải nghiệm. Các bạn sẽ chịu cực khổ một khoảng thời gian, nhưng mà sau đó các bạn sẽ có rất là nhiều, và đó cũng là tùy lựa chọn của mọi người đi hay ở. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn đã theo dõi video và đừng quên follow, subscribe